các cộng đồng hiện tại đều có một số những cái thách thức chung, đó là rất là khó để có thể bền vững được về mặt tài chính. Cộng đồng cũng là một tổ chức, và là một tổ chức thì nó cần phải có tài chính ổn định thì nó mới có thể vận hành và phát triển tốt được. Xin chào mọi người, mình là Bùi Quang Tinh Tú, nhà sáng lập Envision Asset, hệ sinh thái hỗ trợ các cộng đồng. Và đây là những chia sẻ của mình và góc nhìn của mình về cộng đồng. Đại đa số các cộng đồng mà Tú quan sát thấy hiện tại, cho dù những cộng đồng nhỏ từ vài trăm người cho đến vài ngàn người cho tới vài chục ngàn, thậm chí vài trăm ngàn, hoặc lớn hơn, có khi là những cộng đồng cả triệu người, thì các cộng đồng hiện tại đều có một số những cái thách thức chung, đó là rất là khó để có thể bền vững được về mặt tài chính. Bền vững về mặt tài chính ở đây là có thể định nghĩa và hiểu rằng là các cộng đồng có những cái nguồn doanh thu một cách đều đặn hàng tháng để giúp cho cộng đồng phát triển và vận hành một cách ổn định. Vì cộng đồng cũng là một tổ chức, và là một tổ chức thì nó cần phải có tài chính ổn định thì nó mới có thể vận hành và phát triển tốt được, để mà có thể chăm sóc được tốt, tạo ra nhiều cái hoạt động có giá trị hơn cho các thành viên, để mà support và hỗ trợ cho những cái người mà giúp xây dựng cái cộng đồng đó, chẳng hạn như thế. Vậy thì tại sao lại như vậy? Một cái cộng đồng, đa số mọi người đều nghĩ rằng có được một cái cộng đồng vài chục ngàn, thậm chí vài trăm ngàn thành viên thì làm sao mà lại không kiếm được tiền. Nhưng thật ra chuyện ổn định về mặt tài chính của một cái cộng đồng, một cái tổ chức, nó khó hơn nhiều so với bạn nghĩ. Không phải chỉ vì bây giờ Tú có cho bạn một cái cộng đồng 50.000 thành viên, 100.000 thành viên và bảo bạn kiếm tiền đi, cũng chưa chắc bạn đã biết cách làm sao để kiếm được tiền từ cái cộng đồng đó. Cái vấn đề ở đây là tại sao làm cộng đồng lại khó kiếm tiền như vậy. Để hiểu được vấn đề này, chúng ta có thể nhớ tới một cái trường hợp cũng tương tự như vậy. Chắc là ở đây các bạn cũng đều nghe tới cái cụm từ là content creator, đúng không? Là những người tạo ra content, nội dung, những người làm nội dung. Thì những người làm nội dung ở đây chúng ta đang nói tới những cái TikToker, chúng ta nói tới những cái YouTuber, chúng ta nói tới Instagrammer, podcaster, Facebooker, blogger. Không quan trọng là nội dung bạn tạo ra gì, chỉ cần bạn tạo nội dung. Thì ngày nay chỉ cần bạn có thể tạo nội dung tốt thì bạn có thể sống được với nó như một nghề. Content creator đã trở thành một nghề và định hình là một nghề rõ ràng, và người ta đã sống được với nó. Bạn có thể kiếm tiền bằng cách là kiếm tiền trên TikTok, bạn có thể kiếm tiền bằng cách viết blog với những cái nền tảng như Medium hay Substack, bạn có thể kiếm tiền từ MMO và affiliate, bạn có thể kiếm tiền từ cái làm freelance cho các brand hoặc các agency với cái chuyên môn của bạn là tạo content. Bạn có thể kiếm tiền từ việc nhận booking từ các thương hiệu, từ các brand. Bạn có thể kiếm tiền bằng cách live streaming, bán hàng, bán sản phẩm gì đó, đúng không? Đó. Thì nói chung ngày nay chỉ cần biết cách và có thể tạo được content có giá trị cho người khác thì bạn có thể kiếm được tiền và có thể sống được với nó như một nghề. Nhưng mà nếu mà chúng ta suy nghĩ lại, 10 năm trước nó không hề có chuyện đó. 10 năm trước cho dù bạn có làm video hay như thế nào, cho dù bạn viết có hay như thế nào, cho dù bạn chụp ảnh có đẹp như thế nào, bạn cũng rất khó để mà sống được với cái việc tạo content như một nghề. Chỉ mới 10 năm trước thôi là chuyện đó rất là khó khăn. Vậy thì 10 năm trước so với bây giờ có gì khác nhau? Thì 10 năm trước và bây giờ thì những người làm về nội dung, những người sáng tạo nội dung, họ có một cái economy, một cái nền kinh tế hỗ trợ cho nó. Thì content creator economy là một cái cụm từ mà bạn có thể search và tìm kiếm, nó là cái cụm từ luôn. Cái nền kinh tế nó hỗ trợ support, nó sẽ giúp cho những cái bên tồn tại ở trong cái nền kinh tế đó có thể kiếm được tiền một cách bền vững, và cái nguồn tiền nó vận hành một cách đều đặn. Thì cái nền kinh tế nó được hình thành chủ yếu bởi 4 cái cột trụ. Cái cột trụ đầu tiên là cái brand adoption. Brand adoption ở đây là trong 10 năm vừa rồi, các thương hiệu, các bên brand càng ngày họ càng quan tâm nhiều hơn tới cái social marketing, họ quan tâm nhiều hơn tới social marketing, tới content marketing, họ tin tưởng nhiều hơn vào KOL, vào influencer và content creator. Thì khi họ bắt đầu họ quan tâm, họ tin tưởng nhiều hơn tới những cái xu hướng này, họ bắt đầu họ đầu tư nhiều tiền hơn, họ bắt đầu đổ tiền vào những cái kênh này. Thì nguồn tiền đổ vào social marketing, đổ vào content marketing, đổ vào các KOL, influencer và content creator gia tăng rất nhanh trong những năm vừa rồi. Thì cái việc mà cái niềm tin và cái adoption, cái sự mà adoption của các thương hiệu á, nó cũng đến từ cái việc các kênh đó nó chứng tỏ được cái sự hiệu quả của nó.
Vậy thì khi mà các thương hiệu họ đầu tư tiền vào trong những cái kênh này, những cái này, thì nó bắt đầu tiền nó chảy đến đâu nó sẽ tạo ra những cái công việc mới. Thì đó là lý do tại sao bây giờ chúng ta thấy trong đại đa số các team marketing đều có social manager, có content manager. 10 năm trước nha, những cái vị trí như là social manager, content manager là những vị trí rất là ít, rất là hiếm thấy. Và chỉ trong khoảng chừng 5-7 năm trở lại đây thì bắt đầu phổ biến ở rất nhiều những các team marketing nó mới phổ biến hơn. Còn trước đó thì gần như nó không có nhiều. Tú nhớ vào những năm 2009, 2010 khi mà Tú bắt đầu đi làm thì nó gần như nó không có nhiều những cái vị trí, nó không có những cái tên gọi của những cái chức danh như vậy đâu. Thì những cái vị trí, những cái chức danh đó chỉ gần đây mới bắt đầu xuất hiện thôi. Cái đó là một cái thứ để mà chúng ta nhận thấy là ok, thì tiền nó chảy tới đâu nó sẽ tạo ra những cái công việc mới đó. Thì những cái vị trí, những công việc mới, những cái công việc đó, những cái bạn làm content, bạn làm bằng social đó chính là những cái người mà quản lý cái khoản đầu tư của cái thương hiệu khi họ invest vào những cái kênh đó, đúng không? Họ đầu tư tiền vào social, họ cần phải có người quản lý cái khoản đầu tư đó thì nó tạo ra social manager. Họ cần người quản lý cái khoản đầu tư của họ đổ vào content marketing thì chúng ta có content manager. Đó. Thì cái đó là cái cách chúng ta có thể hiểu. Thì ngoài cái brand adoption và những cái vị trí mới được tạo ra thì chúng ta cũng thấy trong nhiều năm vừa rồi cái sự support và hỗ trợ của những cái nền tảng cho những cái người làm content cũng ngày càng nhiều. Có rất nhiều cái nền tảng mới được tạo ra để hỗ trợ cho các content creator. TikTok là một như vậy, Instagram, TV rồi các thứ nó đều support hỗ trợ nhiều cho những cái content creator. Cái thứ hai nữa là các nền tảng bật tính năng kiếm tiền ngay trên chính nền tảng đó. Ngày nay cái chuyện mà có thể nhận tiền trực tiếp từ các nền tảng, kiếm được tiền trực tiếp từ các nền tảng nó trở nên dễ dàng hơn nhiều so với 10 năm trước. Cái điều đó là chắc chắn. Và cái tiếp theo thứ hai nữa, trước đây nha, nếu mà bạn là một YouTuber thì content và nội dung của bạn chỉ có thể xuất hiện trên YouTube thôi. Nhưng mà ngày nay bạn là YouTuber, bạn hãy cắt nhỏ cái nội dung của bạn ra, bạn hãy đưa nó lên trên Instagram, bạn hãy đưa nó lên trên TikTok, bạn hãy đưa nó lên trên Facebook Reel, bạn có thể đưa nó lên trên Spotify. Tức là cùng một cái nội dung bạn có thể tái sử dụng và đưa nó lên nhiều kênh khác nhau bằng cách điều chỉnh cái format của nó. Vậy thì lúc này một content creator có thể spread cái nội dung của họ ra cho nhiều người hơn và thông qua những cái đó thậm chí là gia tăng được cái thu nhập, tạo ra được nhiều người biết tới mình hơn và thông qua đó khiến cho cái kiếm được tiền hay cái nguồn thu của họ nó được đa dạng hơn. Thì cái điều đó nó cũng giúp củng cố cái thu nhập của những cái người làm về content. Thì cái đó chính là cái yếu tố, cái hỗ trợ của những cái platform nó giúp cho những cái người làm content creator tốt hơn. Và cái cuối cùng là cái ecosystem, những cái hệ sinh thái hỗ trợ cho các content creator. Thì chúng ta thấy có những cái nền tảng giúp kết nối các creator, content creator, các influencer, KOL với các thương hiệu và các brand, giúp cho cái việc booking những cái hoạt động và chiến dịch giữa các bên nó dễ dàng hơn. Chúng ta có những cái agency đứng giữa để mà facilitate, tức là để mà làm cho cái quá trình hợp tác giữa brand và các KOL và influencer nó mượt mà hơn, nó dễ dàng hơn và nó đơn giản hơn. Cái bên đó là những cái bên ecosystem. Thì các ecosystem sẽ giúp cho cái dòng tiền đổ vào trong một cái nền kinh tế được bôi trơn, được vận hành một cách dễ dàng và tốt hơn nhiều so với trước đây. Đó. Vậy thì cái câu chuyện của các content creator nó hoàn toàn giống của 10 năm trước, nó hoàn toàn giống với cái câu chuyện của các cộng đồng ở thời điểm hiện tại. Các cộng đồng ở thời điểm hiện tại cũng gặp những cái vấn đề y chang như những cái content creator của 10 năm trước đang đối diện. Nhưng mà cái xu hướng và cái tốc độ phát triển của bây giờ nó sẽ nhanh hơn nhiều. Nó không cần phải tới 10 năm. Nó sẽ nhanh hơn nhiều. Theo Tú thì nó chỉ cần đâu đó khoảng chừng 3 năm, 4 năm, 5 năm thôi. Để mà tất cả những cái thứ mà nó xảy ra với các content creator nó sẽ xảy ra với lại các community creator. Mô hình mà Tú định hình thì Tú gọi nó là community creator economy, tức là cái mô hình kinh tế của các cộng đồng. Thì cũng tương tự như cái mô hình kinh tế của các creator, thì của các content creator, thì mô hình kinh tế của cộng đồng nó cũng bao gồm 4 cột trụ. Niềm tin của các thương hiệu vào cái community driven marketing càng ngày nó càng nhiều hơn. Các bạn sẽ bắt đầu nghe tới những cái thuật ngữ như là community marketing, community driven marketing, community led growth, đại loại thế. Bạn sẽ nghe nhiều những cụm từ đó, tức là những cái thuật ngữ marketing được gắn với cái từ cộng đồng. Cũng giống như trước đây cái từ marketing gắn với từ content, rồi từ social nó gắn với chữ content, thì bây giờ chữ community nó sẽ bắt đầu nó gắn nhiều hơn với cái chữ marketing. Và nó trở thành một cái xu hướng. Khi mà nói về xu hướng thì nhiều người sẽ nghĩ rằng vậy thì nó sẽ là fad hay nó sẽ là trend. Fad là một cái thứ nó ngắn hạn, trend là cái thứ nó lâu dài hơn. Vậy thì nó sẽ là fad hay là trend? Thì câu trả lời có thể có ngay luôn.
là nếu mà các bạn nhìn qua một số những cái ngành, một số những cái mảng, các bạn nhìn qua mảng về Web3, blockchain đi đúng không? Gần như tất cả các dự án blockchain và Web3 đều có cộng đồng, đều xây dựng và đi lên từ cộng đồng. Tất cả các công ty bên mảng blockchain, Web3 đều có một bạn làm community manager. Và cái đó là cái phần rất là quan trọng của cái mảng bên đó. Thì cái xu hướng đó càng ngày nó sẽ càng lan nhiều hơn qua bên các, và nó đã bắt đầu có ở bên những cái công ty công nghệ, bên mảng công nghệ bình thường nên blockchain nó cũng đã có những cái bạn. Thường các công ty công nghệ cũng thường sẽ có những cái cộng đồng, họ xây dựng cộng đồng. Nó đang cái xu hướng khá là phổ biến, và dần dần nó sẽ lan qua cả những cái doanh nghiệp, những công ty không phải là công nghệ cũng sẽ bắt đầu nghĩ tới chuyện xây dựng cộng đồng. Nó lan ra đơn giản là tại vì nó bắt đầu đã có những cái hiệu quả, nó đã có những cái chứng thực, và nó có những cái case study về câu chuyện thành công trong câu chuyện ứng dụng cái cộng đồng để mà phục vụ cho cái mục tiêu phát triển của doanh nghiệp và của sản phẩm, và để phục vụ cho cái người dùng. Thì nó đã có những cái case study như vậy. Thì mình sẽ nói tới một cái phần case study đó trong một cái nội dung khác. Nhưng mà chúng ta sẽ thấy đó, thì chính là cái khía cạnh, cái yếu tố thế. Thì khi mà các doanh nghiệp họ càng ngày họ càng hứng thú hơn, họ càng tin tưởng hơn, thì tương tự như là content creator, những cái dòng tiền nó sẽ bắt đầu nó đổ vào cái mảng community driven marketing, nó sẽ đổ vào cái mảng xây dựng cộng đồng càng ngày càng nhiều hơn. Khi mà dòng tiền nó đổ vào cái mảng xây dựng cộng đồng thì cũng giống như những cái vị trí là social manager và content manager. Trong vòng khoảng 3 tới 5 năm nữa, Tú tin rằng bất cứ team marketing nào cũng sẽ có một cái vị trí là community marketing, community manager. Các bạn làm community manager này, cái vai trò của bạn sẽ là gì? Hiện tại nha, là gần như không có một cái JD, không có một cái mô tả công việc, không có một cái gì đó rõ ràng về cái công việc của một bạn làm community manager. Nhưng mà trong vòng sắp tới, Tú nghĩ là dần dần trong khoảng chừng 1 năm nữa thôi, những cái vị trí và công việc của bạn sẽ dần dần được định hình rõ hơn. Thì theo Tú, một bạn làm community manager sẽ là một cái người hiểu rõ nhất cái đối tượng người dùng của cái sản phẩm của doanh nghiệp là gì. Chúng ta bán cái sản phẩm này và những cái người dùng của chúng ta là nhóm đối tượng A, B, C. Nhóm đối tượng A, B, C họ sẽ có những cái đặc tính gì, có những tính chất gì, họ có cái niềm tin gì, họ muốn cái gì, họ cần cái gì. Và những cái nhóm đối tượng này thì họ đang tồn tại ở trong các cộng đồng nào ở trên mạng. Chúng ta đang có những cộng đồng A, cộng đồng B, cộng đồng C chứa những cái nhóm đối tượng khách hàng của chúng ta. Chúng ta lồng ghép cái thông điệp của thương hiệu của mình vào trong các cộng đồng đó, làm sao chúng ta đưa được cái sản phẩm của mình trở thành một cái brand, cái thương hiệu của mình thành một cái trụ cột ở trong cái cộng đồng đó, trở thành một cái bên có thể tác động và tương tác với những cái người dùng ở trong cái cộng đồng đó với cái thương hiệu của mình. Thì bạn làm community manager sẽ làm cái điều đó. Community manager cũng sẽ chịu trách nhiệm với câu chuyện là ok, thương hiệu của chúng ta cần xây dựng một cái cộng đồng của riêng mình để mà phục vụ họ, để mà support, để hỗ trợ họ tốt hơn. Vậy thì cái chiến lược để xây dựng cái cộng đồng là gì? Thì các bạn community manager sẽ là người chịu trách nhiệm về cái đó, vận hành, thúc đẩy và triển khai tất cả những hoạt động như vậy đó. Thì cái đó là cái thứ mà Tú nghĩ là nó sẽ dần dần định hình thành cái công việc của các bạn làm community manager, và nó sẽ cái công việc full time và đầy đủ, cũng giống như content hay giống như social. Và cái điểm thứ ba là về cái platform. Thì chúng ta sẽ thấy càng ngày càng có nhiều những cái platform nó hỗ trợ cho cái chuyện xây dựng cộng đồng hơn. Trong thời gian vừa rồi có rất nhiều cái nâng cấp, những cái tính năng mới được add on, được bổ sung thêm cho các group, các nhóm cộng đồng. Những cái quản trị viên của cộng đồng bây giờ có nguyên một cái bộ suite để quản lý các group, và nó không hề thua kém so với một cái bộ suite để quản lý cái page. Tức là cái tầm quan trọng của cái group càng ngày nó càng nhiều hơn so với page, so với cái page vốn là cái thứ mà trước đây. Các bạn cũng đã biết là bây giờ ví dụ các bạn xài quản lý Facebook Group, bạn có thể chạy quảng cáo trực tiếp vào Facebook Group chứ không phải chỉ chạy trên page nữa chẳng hạn. Đó là một cái thứ để chúng ta thấy. Ngoài Facebook ra, chúng ta cũng sẽ thấy ví dụ như là Tú có những cái cộng đồng ở trên Telegram. Thì những cái cộng đồng trên Telegram có thể có tới gần 200.000 thành viên trong một cái cộng đồng đó. Chúng ta có thể live streaming trực tiếp vào trong cái cộng đồng trong Telegram. Cộng đồng trong Telegram cũng có thể có chia ra thành nhiều những cái topic nhỏ, nó giống như một cái diễn đàn ở trên Telegram, nền tảng chat vậy. Với Telegram hay với Discord, các bạn có thể xây dựng những cái con bot, set up những cái bot để tự động vận hành, quản lý, chống spam, duyệt thành viên, hỗ trợ tất cả các thứ trên cái nền tảng đó một cách dễ dàng. Và ngoài cái đó ra thì chúng ta cũng thấy ví dụ gần đây là WhatsApp cũng đã bắt đầu mở cái tính năng tạo community, tạo cộng đồng ngay trên nền tảng WhatsApp. Thì chúng ta thấy những cái nền tảng lớn trên thế giới họ bắt đầu họ hỗ trợ nhiều hơn và nhiều hơn cho cái chuyện cộng đồng.
xây dựng cộng đồng trên cái nền tảng đó trở thành một cái phần rất là quan trọng trong cái chiến lược về social của bất cứ các bên nào, tùy theo cái mảng của họ đang làm là gì. Thì cái đó là một số cái thứ nó cho chúng ta thấy. Mục thứ ba là cái platform dần dần nó được hình thành. Thì cái mục thứ tư là một cái ecosystem. Thì cái ecosystem chính là cái câu chuyện là sẽ cần phải có một cái bên nào đó, một bên nào đó đứng ra để kết nối các brand, các thương hiệu với lại các cộng đồng, để giúp cho các cộng đồng có thể làm việc được cái brand một cách dễ dàng hơn, để giúp cho cái quá trình làm việc giữa hai bên nó smooth hơn, để giúp cho cái chuyện cái dòng tiền nó đổ vào trong cái nền kinh tế này nó được trơn tru hơn, nó tốt hơn và nó nhiều hơn, và nó chứng minh được cái hiệu quả của cái hoạt động hợp tác với các cộng đồng, với các brand, giữa các brand và các cộng đồng. Thì đó chính là cái thứ mà Tú đang làm hiện tại. Là cái phần mà Tú đang làm chính là liên quan tới cái Envision Asset, chính là một cái ecosystem để mà support và hỗ trợ cho các cộng đồng. Vậy thì lúc này đó chính là cái thứ mà chúng ta thấy về 4 cái trụ cột mà nó sẽ định hình. Hiện tại thì nó chưa định hình được rõ ràng. Chính vì nó chưa định hình thành rõ ràng nên một cái nền kinh tế nó chưa được tạo ra. Và khi cái nền kinh tế nó chưa được tạo ra thì các cộng đồng sẽ còn khó khăn trong cái chuyện có thể tạo được những cái nguồn tài chính bền vững. Thì khi mà 4 cái trụ cột này nó vững chắc, nó rõ ràng hơn, nó clear hơn, thì lúc này nền kinh tế sẽ được hình thành, và các cộng đồng sẽ lúc này sẽ giống như các content creator, sẽ có nhiều lựa chọn hơn, sẽ dễ dàng hơn trong cái việc làm việc với các thương hiệu, sẽ dễ dàng hơn trong cái chuyện thực thi những hoạt động activity, các thứ để mà tạo ra giá trị thêm và mang được cái dòng tiền tới nhiều hơn cho các cộng đồng. Cái nguồn doanh thu tới với cộng đồng sẽ giúp cho các cộng đồng phát triển một cách bền vững hơn và càng ngày càng chuyên nghiệp hơn, càng tạo được nhiều giá trị hơn. Thì câu chuyện, một cái đường đi của nó sẽ không khác so với một cái content creator. Đó. Thì cái đó là cái niềm tin và cái suy nghĩ của Tú về cái cạnh này. Thì đó là những cái thứ mà Tú muốn chia sẻ với mọi người về cái mô hình kinh tế cộng đồng. Thank you.